Anh dám quay tôi cút đi ngay. Đừng ép tôi phải dùng sảng để dọa anh. Vợ bé tỏ ra vô cùng ngang ngược và kiêu căng, không dám đối đầu trực tiếp với John, nên quay sang chút bực bội lên nhiếp ảnh gia. Xin chào mọi người. Chào mừng quay lại với phần thuyết minh của kênh King of Speed. Bây giờ chúng ta tiếp tục theo dõi câu chuyện. Sáng sớm hôm nay, thợ xây đã chở đến cho John một xe gạch rỗng. Vợ cả và John cùng nhau tất bật khuân vác số gạch này. Không khí làm việc khá khẩn trương. Trong khi đó, vợ bé chỉ đứng một bên quan sát, hoàn toàn không quan tâm đến công việc. Vợ bé đứng bên cạnh, miệng liên tục buông lời mỉa mai, châm chọc không ngừng, vừa nhìn John, và thợ khuân gạch vừa cười khẩy nói: Mấy người đang làm cái trò gì vậy John? Có tiền không biết để làm gì, vừa tốn tiền lại tốn công. Mấy người định xây cung điện à? Giọng nói chói tai đầy khiêu khích, thể hiện rõ sự bất mãn. Vợ bé rõ ràng không hài lòng với những việc John đang làm, cho rằng anh đang phung phí tiền, thậm chí còn lớn tiếng thách thức: Nếu muốn tôi làm việc thì bảo vợ cả rời khỏi đây. Sau khi xe chở gạch rời đi, John quay sang nhắc nhở vợ bé: Có người ngoài thì đừng ồn ào như vậy. Em không thấy xấu hổ sao? Em định làm anh mất mặt trước mọi người à? Nhưng vợ bé không hề lùi bước, còn đáp trả gay gắt hơn: Tôi đang mang thai. Anh dám làm gì tôi sao? Anh mà đụng tới tôi thì tôi sẽ báo cảnh sát ngay. Lúc đó đừng trách tôi độc ác. Vợ bé luôn lợi dụng lúc John không để ý. Cô ta liền gây khó dễ cho vợ cả. Gần như ngày nào cũng vậy, không lúc nào yên bình. John cũng vô cùng mệt mỏi, vì kết quả xét nghiệm vẫn chưa có, khiến anh rơi vào thế bị động, không thể xử lý dứt khoát. Dù trong lòng anh hiểu rõ, giữa anh và vợ bé từng có quan hệ, nên đứa trẻ có khả năng liên quan, nhưng chưa thể khẳng định. Anh chỉ có thể tạm thời nhẫn nhịn. Trong thời gian này, John thường xuyên suy nghĩ, nhớ lại từng chuyện đã qua, nhưng càng nghĩ càng thêm áp lực. Anh hiểu điều quan trọng nhất lúc này là giữ bình tĩnh và chờ kết quả, để đưa ra quyết định đúng đắn, đồng thời bảo vệ vợ cả, không để cô bị tổn thương. Vợ cả luôn là chỗ dựa của anh, ở bên anh âm thầm chịu đựng. John tự nhủ phải bảo vệ cô đến cùng, không để cô tiếp tục chịu ấm ức. Anh quan tâm từng thay đổi cảm xúc của cô, cố gắng tạo cho cô cảm giác an toàn, để cô yên tâm chăm sóc con gái lớn. John cũng thường xuyên trò chuyện với vợ cả, giải thích rõ hoàn cảnh hiện tại, mong cô thấu hiểu và ủng hộ. Anh hứa khi có kết quả sẽ cùng cô bàn cách giải quyết, cùng nhau đối mặt với thử thách phía trước. Anh không muốn cô phải gánh chịu một mình. Vợ cả chỉ mong gia đình yên ổn, được sống bình yên bên con gái lớn. Vợ bé ngày nào cũng lợi dụng sơ hở, gây áp lực lên vợ cả yếu mềm. Hôm nay còn suýt gây chuyện nghiêm trọng. May mà John kịp thời ngăn lại. Trước vợ bé đang mang thai, John chỉ biết bất lực. Anh không thể hành động nóng vội, vì như vậy chỉ khiến mọi thứ tệ hơn. Hơn nữa kết quả vẫn chưa rõ ràng. Anh chỉ có thể tiếp tục chờ đợi. Nếu đứa trẻ thực sự có liên quan, thì trách nhiệm của anh sẽ rất lớn.
Sau khi nhắc nhở vợ bé John quay lại công việc, tiếp tục kế hoạch xây dựng, anh dự định dựng thêm một căn phòng nhỏ. Nhưng vợ bé vẫn ngồi dưới đất than vãn, liên tục nói mình không khỏe còn dọa sẽ báo cảnh sát. Nhưng John khẳng định mình không làm gì, yêu cầu cô ta đứng dậy. Anh không muốn vì chuyện này mà ảnh hưởng đến kế hoạch của mình. John đưa vợ cả đến khu đất trống bên cạnh nhà và nói về dự định sắp tới. Anh muốn dựng thêm một căn nhà nhỏ để sinh hoạt thuận tiện hơn về sau. Không ít người nghi ngờ anh đã đoán được phần nào sự thật về đứa trẻ trong bụng vợ bé. Nếu điều đó là thật thì căn nhà mới có thể là cách anh sắp xếp chỗ ở để tránh vợ chạm giữa hai người phụ nữ, giảm bớt mâu thuẫn trong gia đình. Khi John đang bận làm việc bên ngoài, vợ bé lại nhân cơ hội lén vào trong nhà, tiếp tục gây khó dễ cho vợ cả. Cô ta lớn tiếng đuổi vợ cả, bảo cô rời khỏi đây ngay. Lời nói đầy ác ý khiến vợ cả vô cùng uất ức. Cô không làm gì sai, nhưng luôn là người bị tổn thương. John lập tức quay lại, anh nghiêm khắc nhắc nhở vợ bé không được tiếp tục như vậy nữa. Anh nói rõ vợ cả không hề làm phiền cô ta. Vợ bé, hành động của cô là hoàn toàn sai trái, khiến bầu không khí gia đình thêm nặng nề. John kiên quyết bảo vệ vợ cả, không cho phép cô tiếp tục bị tổn thương. Dù hoàn cảnh hiện tại vô cùng khó xử, anh vẫn lựa chọn đứng về phía đúng đắn, bảo vệ gia đình nhỏ của mình. Cho đến khi sự thật được làm rõ, anh sẽ không để vợ cả phải chịu thêm đau khổ. Mọi thứ rồi sẽ có câu trả lời. Chỉ là cần thêm thời gian để mọi chuyện sáng tỏ và gia đình tìm lại sự yên ổn. Một cái kết công bằng cho tất cả mọi người. Các người nên học cách tôn trọng lẫn nhau, sống hòa thuận trong cùng một mái nhà. Đối mặt với việc vợ bé đang mang thai, John hiểu rõ anh không thể dùng biện pháp mạnh hay gây tổn hại cho cô. Anh vẫn buộc phải kiềm chế cảm xúc để giải quyết mọi chuyện bằng cách lý trí và ôn hòa hơn. Vì sức khỏe và sự an toàn của đứa trẻ là điều quan trọng nhất. Mâu thuẫn giữa John và vợ bé dường như chưa bao giờ chấm dứt. Mỗi lần họ ở gần nhau là lại nảy sinh vô số tranh cãi căng thẳng. Trong một lần xung đột gay gắt, vợ bé mất kiểm soát cảm xúc, ném đồ về phía vợ cả, khiến không khí lập tức căng thẳng. John chứng kiến cảnh đó vô cùng tức giận. Anh phản ứng theo bản năng để ngăn cản, không có được sự yên ổn cần thiết. Mọi chuyện suy cho cùng đều bắt nguồn từ lựa chọn năm xưa của John. Nếu anh không kiên quyết cưới vợ bé thì đã không rơi vào tình cảnh rối ren như hiện tại. Giờ đây đứa trẻ vợ bé mang thai rất có khả năng liên quan đến John. Điều này khiến vấn đề càng thêm khó xử và gần như không có lối thoát. Vợ cả ở trong vòng xoáy này chỉ biết bất lực và cam chịu. Vốn là người hiền lành và mềm mỏng, mình không đủ sức đối mặt với hỗn loạn gia đình, nhưng tình cảm cô dành cho John lại sâu đậm và kiên định. Chính điều đó khiến cô từng nghĩ đến việc rời đi, nhưng cuối cùng vẫn lựa chọn nhẫn nhịn ở lại vì John. Vì sự trọn vẹn của gia đình, cô lặng lẽ chịu đựng mọi tủi thân. Mọi người từng thấy người nào ngang ngược như vậy chưa? Đặc biệt là vợ cả cô ta càng ghét cay ghét đắng, ngày nào cũng tìm cách bắt nạt vợ cả. Hôm nay thậm chí còn làm mọi thứ vượt giới hạn, khiến tình hình trở nên vô cùng nguy hiểm. May mà John kịp thời can ngăn, nếu không hậu quả thật khó lường. Đối diện với vợ bé đang mang thai, John chỉ cảm thấy bất lực. Anh không thể dùng bạo lực, vì như vậy chẳng giải quyết được gì, thậm chí còn khiến anh vướng rắc rối pháp lý. Nhất là khi kết quả xét nghiệm vẫn chưa có, việc đứa trẻ có liên quan đến anh hay không vẫn chưa rõ. Anh buộc phải tiếp tục chờ đợi. Nếu kết quả chứng minh đứa trẻ là của John, thì mọi hành động nóng vội sẽ khiến anh phải trả giá nặng nề trước pháp luật.
vì gây tổn hại cho phụ nữ mang thai là điều không thể chấp nhận. Sau khi nghiêm khắc nhắc nhở vợ bé John không để cảm xúc ảnh hưởng đến kế hoạch công việc, anh tiếp tục thúc đẩy việc xây dựng trong nhà, dự định dựng thêm một căn phòng nhỏ, trong khi vợ bé vẫn ngồi dưới đất than vãn, lớn tiếng kêu đau đầu và đe dọa báo cảnh sát. Khi John đang bận làm việc bên ngoài, vợ bé lại nhân cơ hội lén vào trong nhà, tiếp tục khiêu khích vợ cả. Cô ta lớn tiếng đuổi vợ cả, bắt cô rời khỏi đây, không được ở lại, lời nói đầy ác ý và xua đuổi. Vợ cả đối mặt với sự công kích bất ngờ, trong lòng chỉ còn lại tủi thân và bất lực. Cô không hề làm gì sai, nhưng vẫn liên tục bị đối xử bất công. John lại một lần nữa nghiêm khắc cảnh cáo vợ bé. BNG giọng nói cứng rắn và dứt khoát. Việc cô làm là hoàn toàn sai. Vợ cả không hề cản trở cô. Hai người phải tôn trọng nhau và chung sống hòa thuận. Đối diện với vợ bé đang mang thai, John hiểu rõ giới hạn của mình. Anh tuyệt đối không dùng bạo lực. Dù trong lòng vô cùng tức giận vì hành xấu của vợ bé quá đáng, anh buộc phải kìm nén cảm xúc, chọn cách giải quyết tỉnh táo hơn. Vì sự an toàn của đứa trẻ, tranh chấp giữa John và vợ bé vẫn chưa có hồi kết. Mỗi lần chạm mặt là căng thẳng lại bùng lên. Trong một lần cãi vã dữ dội, vợ bé mất bình tĩnh, lại ném đồ về phía vợ cả, khiến bầu không khí trở nên ngột ngạt. John lập tức can thiệp chỉ để chấm dứt sự việc, không để mọi chuyện vượt quá tầm kiểm soát. Gia đình này mỗi ngày đều chìm trong mâu thuẫn, thiếu đi sự bình yên vốn có. Mọi nguyên nhân đều xuất phát từ quyết định năm xưa của John. Nếu không có cuộc hôn nhân này thì đã không có bi kịch hôm nay. Đứa trẻ trong bụng vợ bé có thể chính là nguyên nhân lớn nhất khiến mọi thứ rơi vào bế tắc. Vợ cả chỉ biết lặng lẽ chịu đựng trong vòng xoáy này vốn hiền lành, nên càng thêm đau lòng. Cô thường xuyên cảm thấy bất lực trước tình cảnh gia đình, nhưng tình yêu dành cho John vẫn không thay đổi. Chính điều đó giữ cô ở lại. Khi từng nghĩ đến việc rời đi, cuối cùng vẫn chọn nhẫn nhịn không rời bỏ gia đình này. Cô chấp nhận chịu tổn thương, chỉ mong một ngày mọi chuyện kết thúc và gia đình tìm lại được sự yên bình. Xem tới đây là hết rồi. Nếu bạn thấy hay thì cho mình xin một like và một đăng ký nhé. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại vào các phần sau.